Rồi, em Quyết Máy xin chào tất cả anh em nhá. Hôm nay em Quyết Máy giới thiệu cho anh em một siêu phẩm về dòng máy cắt hai đầu 05m này, phiên bản RB cao cấp. Đấy. Ở đây là trước mặt tất cả anh em, đây là em 05m phiên bản RB cao cấp này. Dòng này được cải tiến nhiều hơn những dòng trước. Là em này là được thiết kế là tủ điện đứng này, bàn điều khiển giống thiết kế như 08 này. Đấy, mà là có chốt hãm hơi này, có bệ để thanh nhôm này, ray free 35 liền với bệ máy này, được sơn tĩnh điện 100%, từ khung bệ đến trong gầm luôn, mẫu mã rất là đẹp luôn. Hai mặt bích này, mặt liền khối này. Nó thiết kế hơn những mặt khác, mặt bằng rất là cắt nhôm rất là độ chính xác rất là cao. Đấy. Hai nữa là vòi phun dầu thông minh này. Em này được thiết kế gọi là một siêu phẩm về dòng máy cắt 05m này. Hàng chung là chất lượng đảm bảo cho anh em luôn. Tổ điện thì được bố trí rất là chắc chắn và quy mô giống như dòng 08. Đấy. Tổng quan nó là motor là 1,5 kg, lưỡi công nghệ Đức nhé. Đấy. Cắt rất là ngọt và mượt nhôm luôn. Hai đầu máy là 3 kg, motor là 3 kg. Lưỡi nó là lưỡi 405. Lưỡi này là lưỡi công nghệ ở Đức, lưỡi này là một trong lưỡi tốt nhất trên thị trường của dòng máy cắt này. Đây là em tổng quan này, tổng quan về dòng máy cắt hai đầu 05m phiên bản cao cấp này. Đấy. Phiên bản này thì được thiết kế gọi là kết hợp những cái sự ngày xưa mà con 5 thường mà không được cải tiến nhiều, thì con này sẽ kết hợp tất cả những yếu tố ngày xưa con 5 bị lỗi để thiết kế ra một em 05S phiên bản cao cấp này, rất là đẹp mắt luôn. Những dòng này thì rất phù hợp cho tất cả anh em mở xưởng nhỏ và vừa. Đấy, túi tiền rất phù hợp với anh em luôn. Đấy, anh em nào mà có nhu cầu đầu tư máy thì liên hệ trực tiếp cho em Quyết Máy nhá, thì sẽ được tư vấn kỹ và rõ hơn về cái dòng sản phẩm 05m RB cao cấp này của bên công ty em vừa nhập về đêm qua để phục vụ anh em. Những dòng này thì bên em nhập về thì rất là ít và có giới hạn, nên là những anh em nào mà lượng tiền mà đang gọi là vốn đang là ít thì hãy đầu tư dòng này, thì gọi là cắt rất là phù hợp với anh em luôn. Chính dòng này là thiết kế ra để cho anh em mở xưởng nhỏ và vừa, nên là túi tiền rất là hợp lý cho tất cả anh em đang có dự định mở xưởng nhỏ và vừa nhé. Đấy, em này thì chung là để chỉ có so sánh với dòng 08 thường ngày xưa đây, thì rất là đẹp và chắc chắn. Rồi, hôm nay em Quyết Máy là xin giới thiệu cho anh em một siêu phẩm về dòng máy cắt 05m nhé. Rồi, em xin chào tất cả anh em. Nếu anh em nào mà có nhu cầu tư máy thì liên hệ trực tiếp cho em Quyết Máy. Đấy. Còn kho em thì rất nhiều máy móc luôn. Hàng về chung là toàn những siêu phẩm của dòng máy cắt đẳng cấp trên thị trường thôi. Đấy, đây là kho em đây. Dòng 08, 09, 08 ray vuông ray măng cá này, 09 ray vuông ray măng cá này, 08m cao cấp này, phay đầu đố này, thông minh đa năng thay dao nhanh này. Có rất nhiều những máy khác nữa. Đấy. Rồi, em Quyết Máy xin chào tất cả anh em nhé. Rất được mong được phục vụ tất cả anh em trên 63 tỉnh trên toàn quốc. Rồi, ok, em chào tất cả anh em.